It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes? Or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard. Trash, got a pocket full of cash, we can blow. Shots of patrol, and it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. Cause it's a beautiful night. Son có thêm bầy con đẹp ý thề, nâng chén ta mời rượu mừng, hai cháu tăng lên chứ ngập ngừng, nhớ lấy câu thề thương nhau đến khi bác hai mái đầu. Mời chú Tư. Chú Tư hát bài chú Tư ơi. Không phải Bích Phương mà thích đu đưa, tại mấy đứa nhỏ nó sung quá trời. Lâu lâu thì mới có ngày vui, nhạc lên thì mình quẩy chen sao cho gã gời. Nè cô ba, có thương thì cô cứ nói ra, để tôi biết mà còn chuẩn bị cao trầu mâm quả để mà mang qua. Nếu mà cô ưng thì mình tiến tới, sang năm tôi rước cô về làm hôn thê. Cày cuốc làm ăn bấy lâu nay chỉ một mình thấy, tụi nhờ nó cưới hỏi lên tôi cũng cảm thấy nôn ghê. Gác lại một bên rồi ta cùng nâng chén, chúc tôi và chồng số một đời vàng son. Hạnh phúc trên đời hỏi mai ai mà có được, chỉ muốn xin cho tụi nó quy hoàng cũng đang có. Cô dâu xinh xinh ai cũng khen tin nết ngoan hiền, khi yêu anh hứa sang năm sẽ má xin ba la rước em liền. Chờ lâu thì đâu có hay, chờ lâu thì sẽ mất ngay. Cho nên ăn tính là ngỏ ý hai nhà kết tình hôn gia. Hôm nay
ngày vui với gian gần xa xa, ta kết duyên vào trong hò hẹn gửi cười nôm na với lâu mà anh ngóng trông. Xây đắp ân tình mặn nồng, ba má hai bên cũng bằng lòng, anh rước em về làm dâu, sang năm nhà ta có cháu. Hai ba mình vô cái trăm phần trăm luôn, không xây đừng đòi về, chúc cho đôi vợ chồng son có thêm bảy con đẹp ý thề. Nâng chén ta mời rượu mừng, hai cháu tân lang chứ ngập ngừng, nhớ lấy câu thề thương nhau đến khi bạc hai mái đầu. Cô ba thương là thương là thương tới luôn người ơi, chứ cái gì sống hay đông cuộc chơi, ước chi thành thôi cuộc đời ta đâu được mấy khi. Vui lên em, chờ ngày ba má thấm ơn xui, kiều hồng anh qua đúng ngày mùng ba năm sau làng mình thêm vui. Từng ngày đời chờ hai đứa bên nhau bấy lâu, chỉ mong đôi mình mai sau sống trong sang giàu. Nhà lầu năm tới ga ghiền thì anh sẽ mua thêm vàng siêu xe để tặng thằng cô dây nàng công chúa. Hôm nay ngày vui với gian gần xa xa, ta kết duyên vợ chồng, hò hẹn gửi cười nôm na với lâu mà anh ngóng trông. Xây đắp ân tình mặn nồng, ba má hai bên cũng bằng lòng, anh rước em về làm dâu, sang năm nhà ta có cháu. Hai ba mình vô cái trăm cùng trăm luôn, không xây đừng đòi về, chúc cho đôi vợ chồng son. Gò làm ngoái không biết em là con có sáu chú tám ở nhà, sinh trong gia đình nhạc cửa nhung nhắm ngõ là còn nghèo như anh trắng da mồng mà đều bông xéo chỉ có trong lòng tháng nhớ năm chờ tình ta hoa trong nhà thờ. Này cô em gái con nhớ anh không, con ông ba hầu tiếc trai giờ em đã lớn đến tối nay chồng biết bao anh đã mơ mộng. Một là em cưới anh, còn không anh sẽ canh nhà nhà trai gương dâu anh sẽ câu tới. Làm em sai tứa lừa, làm em ngu tới chưa, để đàn trai thôi gước dâu lương. Cả làm ngay không biết em là con con sáu chú tám ở nhà, sinh trong gia đình nhà cửa nhung nhóm đó là còn nghèo như anh trắng da mồng mà đều bông xéo chỉ có trong lòng tháng nhớ năm chờ tình ta hoa trong nhà thờ. Gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu, ngày lành trong tháng chào cao anh sẽ đưa tay em chia nhà vô bàn. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu, ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh, anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình.
cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em nhiều đi ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều già ngựa ô anh khóc đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó có anh lo. Bông bông, chờ người mai mối để sớm tối có em chung phòng, để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em, quanh tay cúi đầu xin phép tia má cho anh từ đây được làm con ở trong nhà. Thấy ghê hồng, người sống chờ ngày mình lên xe bông. Em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng. Giờ lên ba chút xong xuôi làng trai đi qua rước dâu đông vui, xe hơi kết qua màu trong lòng anh thêm nôn nao. Quan viên hai hò rộn ra hò reo, lứa đôi tình thêm mặn mà hai nhà thông gia cười ha ha. Trai năng lý vui ghê, tiếng nhạc sập xinh đám cưới đôi mình linh đình. Mấy năm qua rồi cuộc đời anh cứ mãi lòng bông, chờ người mai mối đây sớm tối có em chung phòng, để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em, quanh tay cúi đầu xin phép tia má cho anh từ đây được làm con ở trong nhà. Thấy ghê hồng, người sống chờ ngày mình lên xe bông. Em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng. Giờ anh đã chúc xong xuôi đàn trai đi qua rước dâu đông vui, xe hơi kết qua màu trong lòng anh thêm nôn nao. Quan viên hai hò rộn ra hò reo, lứa đôi tình thêm mặn mà hai nhà thông gia cười ha ha. Lâu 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 thì ta mới nhậu một lần, vui lên đi cùng nhau say hết đêm nay. Xe đắp tương lai cầm bàn tay hứa yêu em mai sau này. Giờ lần đã chúc xong xuôi đàn trai đi qua rất dâu đông vui, xe hơi kết qua màu trong lòng anh thêm nôn nao. Quan viên hai hò rộn ra hò reo, lứa đôi tình thêm mặn mà hai nhà thông gia cười ha ha. Đồng sương ướt mướt, trời xanh nhờn nhớ chim ca. Liễu lo tung tăng nắng mai chang hoa. Ơi hoa ơi, hoa ơi, ơi hoa ơi. Em mời anh ghé thăm chốn đây một lần, mời mời anh về thăm quê. Có tiếng ca đầm tình
tiếng ca điệu mơn đậm tân quê hương. Mời anh đến thăm quê em mùa lúa chín thơm rộn ràng, tiếng hò lơ ngai vui gặt hái rền vàng. Đẹp áo bà ba trắng xoa, bàn tay dịu dàng nhanh nhanh các nhanh lùa thơm ngát hương hai mùa. Đồng sương ướt mướt, trời xanh nhờn nhớ chim ca, liễu lo tung tăng nắng mai chán qua. Ơi hoa ơi, hoa ơi, ơi hoa ơi, em mời anh ghé thăm chốn đây một lần, mời mời anh về thăm quê. Có tiếng ca đậm tình, tiếng ca điệu mơn đậm tình quê hương. Mời anh đến thăm quê em mùa lúa chín thơm rộn ràng, tiếng hò lơ ngai vui gặt hái rền vàng. Đẹp áo bà ba trắng xoa, bàn tay dịu dàng nhanh áo bà ba trắng xoa, bàn tay dịu dàng nhanh nhanh cắt nhanh lúa thơm ngát hương hai mùa. Có xuôi về dùng sông nước miền Tây, mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên, đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng, ý thiết tình chàng một già sắc son, mâm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu, rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời, thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu, nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên. Ô ô ô kìa kìa, mau tới đây mà xem mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc. Chú Hồ xin kính trình hội đồng gia tộc và kính trình ông đại diện, kính trình quý ông và kính trình quý bà. Họ nhà trai chúng tôi vừa mới đến, xin kính trình lễ nhập gia. Tôi xin đại diện nhà gái, bây giờ xin nhận lễ nhập gia bên nhà trai. Nhận lễ nhận rượu luôn. Đụng ly cái con qua không có đụng. Rồi giờ ra thỉnh vô. Mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm gió cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm cháu cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Ai
có xuôi về dùng sông nước miền Tây. Mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên, đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng. Ý thiết tình chàng một già sắc son, mắm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu, rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời. Thuyền tình đón cô dâu sẵn đôi bước chung nhịp cầu, nguyệt lão tơ hồng sẽ mối lương duyên. Ô ô ô kìa kìa, mau tới đây mà xem, mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô ô kìa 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 kìa, xôn xao niềm vui ngày cưới, cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Ô ô ô kìa kìa, khăn đóng ao dài xinh, trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời. Ô ô kìa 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 kìa, mái như loan phường hòa minh, như sắc cầm hào hợp đám cưới tưng bừng, qua tiếng hát lời ca càng chén nâng ly, mời cô bác gần xa mừng hạnh phúc trăm năm, sớm thêm cháu cho vui nhà để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Mừng hạnh phúc trăm năm, sớm thêm cháu cho vui nhà để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Hội đồng gia tộc và kính trình ông đại diện, kính trình quý ông và kính trình quý bà. Năm hôn nhập gia tấn lễ hôm nay là nhằm ngày 20 tháng 10 âm lịch năm Nhâm Dần. Xin trình cái lễ thân nghính, và trong cái phần lễ thân nghính hôm nay gồm có một khai diệt và một khai từ đường và đôi đăng, và trong đó có và một lọc chầu cao, và trong đó có thành phần là rượu, trà, bánh, trái cây và nước giải khát. Để dân cúng của quyền thất tổ ông bà, nhờ bên họ nhà gái mình tiếp nhận lễ và nhận quà để dân cúng của quyền thất tổ ông bà. Xin trân trọng kính mời. Dạ kính thưa hội đồng trưởng tộc, tôi xin đại diện trưởng tộc mình nhà gái xin nhận cái lễ này cho nhà trai qua để rước dâu. Dạ. Nhận lễ mình cho tặng phóng tay nhận lễ luôn nha. Trình ông đại diện, trình quý ông và trình quý bà. Phần tiếp theo là cái phần lễ thượng hương và thượng đăng. Xin phép hội đồng gia tộc họ nhà gái cho họ nhà trai chúng tôi được trình cái lễ khai đăng. Kính thưa hội đồng dân tộc, tôi xin đại diện nhà gái nhận cái lễ khai đăng cho hai thông gia để nguyện hương lên đèn. Hương đăng lễ bái cổ quyền, cầu trên thất tổ lòng thiền chứng chi. Gái thời chọn chữ du quy, trai thời hôn phối lễ nghi hiền hòa. Cầu trên thất tổ ông bà, độ cho hai trẻ tuổi già trăm năm. Rồi, hai ông xá xuống.
Ngày hôm nay anh đã ở đây bước bên cạnh em, cầm tay em giữa lời hát vang mừng ta hạnh phúc. Lòng hai con thành lập kết tóc cho duyên. Nam mô nhất quyển lời nguyện chú thủy chung nhất nhất quỷ quyền mẹ cha. À, trong cái phần lễ bà gia tiên đến cái phần lễ lại Phật chấp tay con. Bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Lễ tiếp theo chả là phần đại diện lại cho là hoa nhà gái, đây làm lễ tiếp theo. Dạ, kính thưa quý ông quý bà dân tộc, thì là lễ hẹn tiền hôm nay thì trước hết là ông nội bà nội ông ngoại bà ngoại ông văn đồng quý thuộc bên nội bên ngoại, bây giờ không có ông bà thì bây giờ tới là phần bác dân dụ cho bác đi. Có bác có ông bà đây không? Không. À, thì dân dụ cho bác. Bác bây giờ vậy nè, ông nội bà nội ông ngoại bà ngoại ông trong thân tộc từ ông hai tới ông út, bây giờ là cho hai cháu xá lễ hai xá để tạ ơn rồi xá đi. Xá nhất lễ xá cầm bông luôn đi, nhất lễ xá, nhị lễ xá, rồi tiếp theo đây là bác chú cậu dượng cô dì thím mợ bên nội như bên ngoại dân dụ đi. Ông vừa bước lại gì cậu dượng cô dì thím mợ bên nội như bên ngoại tới phần cha mẹ dân dụ cho cha mẹ rồi đúng rồi hai cháu bước tới để tiếp tục hai ly nữa dâng cho mẹ. Là họ nhà trai chúng tôi xin kính trình cái lễ để dỡ mâm chầu. Thì nói chung là hôm qua thì hội đồng gia tộc nhà gái đã chấp thuận cho dỡ mâm chầu, hôm nay thì cho họ nhà trai chúng tôi là trình lễ vô giờ ra giờ để dỡ mâm chầu luôn ha. Nếu chấp thuận cho chào phát tay. Rồi hai cháu đứng chứng cho. Chứng cho hai họ lòng thành, chứng cho đôi trẻ duyên lành trăm năm. Hôm nay là lễ tơ hồng, mâm chầu chai rượu kết tình thông gia. Dôi kia màu trắng tốt tươi dí đời con gái chinh nguyên má hồng. Lá chầu thay thế ông tơ, quả cao nho nhỏ dục vàng viên ngon. Trăm năm trong đạo vợ chồng, chồng hòa vợ thận dễ dâu thảo hiền. Từ nay hai trẻ đồng quyền, nguyện làm đẹp mặt mở mài tấu tông. Rồi xin chúc phép cho trai bật tay đi. Rồi cứ vợ anh đây. Miếng chầu nên nghĩa phu thế, mẹ cha đã định em dìa với anh. Hết rồi áo tím áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng.
lấy nhau từ thuở tay không. Tình nghèo trên sông bồng bềnh gieo neo, quý nhau là tấm lòng son. Gian nan vẫn giữ vẹn tròn thủy chung, đồng lòng ác cạn biển đông, đồng lòng. Và cái đồng lòng mà gia tộc thì cái phần lễ hôm nay, cái lễ giỡn mừng chầu cũng như là xong thì đồng lòng tiếp theo họ nhà trai chúng tôi xin trình cái lễ rước dâu. Và cái đến là lễ thỉnh họ nhà gái đến họ nhà trai của chúng tôi để dùng một bữa tiệc cùng gia đình nam hôn cho chúng tôi. Để họ nhà gái mình chuẩn bị để cho hai cháu nó chuẩn bị đưa cháu về nhà chồng thì hôm nay mình xin trình cái lễ cáo quy là xin buổi lễ hôm nay cũng như là xin hết. Thì xin hội đồng chân tộc bên nhà gái bây giờ là con đeo bên này, ai có đi bên, đưa bên cháu đi về nhà chồng thì chuẩn bị đi là đưa cháu về nhà chồng nữa hữu. Rồi vỗ tay đưa này về dính cái cơ, vỗ tay con nghe. Về mà tình mình biết bao niềm vui, có em về đây sống thôn ngày đêm rộn vang tiếng cười, kiếm thêm thằng tí thì còn gì tuyệt vời bằng anh. Năm sau sinh con đầu lòng, rồi em coi anh tính như vậy được không? Được không? Em ơi anh nói cho em nghe, bao nhiêu cô trong xóm hay lăm le, qua khôi đồng nội người đẹp cù lao thả môi thả tính, nhưng mà ai đâu care. Tình cảm của anh là duy nhất, chỉ một lòng một dạ yêu em mãi về sau. Sông cỏ cạn hay sỏi đã có mòn như đất trời làm chứng, anh chẳng nuốt lời đâu. Trai miền Tây hiền lành và chất phái, chất phái thiệt thà dễ mến lắm em ơi. Chỉ cần em đưa tay gật đầu và đồng ý, máu đỏ ruột cây ta xây đến trọn đời. Xăm xinh thông tin thông tin em nghe lòng mình, cuộc đời bình bình vậy mà tình mình biết bao niềm vui, có em về đây sống thôn ngày đêm rộn vang tiếng cười, kiếm thêm thằng tí thì còn gì tuyệt vời bằng anh. Băng là băng lòng em theo anh về quê bên ruộng đồng, có cây dừa.
em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm, cho một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh thương em về, và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê, tình đang tao nổ đông đàn từ đây tiếp sẽ theo nhà. Nếu như cuộc đời này không có em thì anh đây biết xong làm sao, dù cho có sang giàu thế nên anh về anh thưa má ba, hẹn ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em, anh thương em thương nhất trên đời, dù giật đôi sao giờ anh này chẳng dối đưa lời, ngọt vui mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một, rồi mình tòa thè tu tí mai sau đón thêm đàn con. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm, chọn một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh thương em về, và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê, đinh đang tàu nổ rộn đại từ đây tiếp xe theo cha. Đời này không có em thì anh đây biết xong làm sao, dù cho có sang giàu thế nên anh về anh thưa má ba, hẹn ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em thương nhất trên đời, dù giật đôi sao giờ anh đây chẳng dối đưa lời, ngọt vui mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một, rồi mình tòa tè tu tí mai sau đón thêm thằng cu. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm, chọn một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh thương em về, và đáp cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê, đinh đang tàu nổ rộn đàn từ đây tiếp sẽ theo cha. Vô là vô là vô, ngày vui mình cùng đừng ly, dòng tay phu thế càng chén ru tình, tình là tình say là say là say, ngày vui mình cùng say đi, để năm sau mình đón bé trai đầu lòng. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm, chọn một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh thương em về, và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê, linh đang tàu nổ rộn đàn từ đây tiếp ở bên nhà. Giờ lành đã đến em ơi, đàn tay càng rù giao bôi, quà mừng sinh lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng lòng bắt đầu. Anh mặc vest em thì váy cô dâu, đưa em lên thuyền qua ta bước chung nhịp cầu. Cơn mưa hạnh phúc đã đưa mình đến bên nhau, cho hai chúng ta có một tình yêu nhiệm màu. Em đừng có xỉnh tiền mừng cưới chưa vui, đêm nay ta sẽ đọc phòng hoa chúc bao vui, tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nôi. Xuất sắc em ơi, hai ta là nhất trần đời. Giờ lành đã đến em ơi. Cô và quý bà hiện tiền và thân tề nội ngoại hai bên là cùng bà con hai họ. Hôm nay là ngày 20 tháng 10 âm lịch năm Nhâm Dần, cũng chính là ngày lành tháng tốt, được sự thống nhất của hai bên gia tộc chấp thuận cho hai trẻ được bước lên xe qua chiếc xe hôn nhân mang biển số hạnh phúc đã cập bờ bến hôn nhân gia đình tình yêu và hạnh phúc của hai trẻ. Tôi xin đã đại diện rước dâu về đến tại gia đình của ông tư gia nam chủ hôn, xin phép hội đồng gia tộc cho chúng tôi được phép tiến hành làm lễ. Thì trong cái phần lễ hôm nay thì trước nhất là lễ thượng hương và thượng đăng. Xin kính mời hai ông tham gia bước ra để trình cái lễ thượng hương và thượng đăng. Rồi quay ra ngoài xá giùm ba xá luôn.
tương tề đồng lai sinh chứng lòng khẩn nguyện tổ tiên chứng chiếu nhờ ơn trên trời đất chứng chi hương đăng tỏa sáng tả hữu đều đôi hồng lập sáng soi tuyệt diệu nhờ ông tơ xe duyên kết nối ân bà nguyệt siết chặt mối hồng châu cho thông gia đồng phủ phục khẩn cầu cho hai trẻ thủy chung vạn đại hương đăng lễ bái củ quyền thất tổ lòng thiền chứng chi gái thời chọn chữ du quy trai thời hôn phối lễ nghi hiền hòa cầu trên thất tổ ông bà độ cho hai trẻ tuổi già trăm năm rồi hai ông xá xuống. Rồi xe ra phía trước. Xe ra phía trước rồi xá hai xá. Con thành lòng kết tóc xe duyên. Nam mô nhất nguyện lời nguyện. Thủy chung nhất nhất. Thủy quyền mẹ cha. Xong. Cháu chấp tay lại. Cháu bốn thái xe tay về bốn lại. Cúi đầu đảnh lễ Phật đường. Ân sư phổ tế tình thương mặn nồng. Hai con kết nghĩa vợ chồng. Phu thê hòa thuận sắc cầm bá niên. Rồi xong uống lại, lại đi. Đầu cuối lại lạc ao ai họ. Nhờ trước tiên mới có hậu lai. Chúng con nguyện nối chí theo ngài. Nhờ trên tiền bối chứng ngài thành hôn. Rồi trả sự cho quý vị an toàn. Và kính thưa hội đồng lưỡng tộc, về thành phần cháu nó đã lại họ xong. Tiếp theo là cái phần lễ lại ông bà hiện tiền. Thì trong cái thành phần lễ bà lại ông bà hiện tiền hôm nay thì trước nhất là giai cấp ông nội bà nội và ông trong thân tộc còn có không? Có bà nội bà ngoại có không? Phần ông cho qua đi hen. Và bà trong thân tộc uống miếng rượu cho cháu làm lễ. Rất ít thôi. Rồi, đứng hai bên. Rồi, đứng hai bên đi. Rồi, hai bạn nhận một tay giữ nó đi ngang rồi, sẵn rồi giữ nó đi. Một tay hả bà cụ ơi, nhận một tay à. À, nhận một tay một hả. Rồi, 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 vậy rồi. Rồi, đứng sau lưng hai bà đi rồi. Con ngoại cho xá hen. Rồi, hay chúc nội ngoại sống lâu vạn thọ dạy cháu con lớn nhỏ noi gương công ơn nội ngoại niên tường đáp đền hay lại gọi là đền ơn xa hài xa xa lễ còn xa thẳng ra luôn. Rồi. À. Thì bữa nay ngày vui của hai cháu bà nội lì xì 2 triệu nè bà ngoại lì xì 2 triệu rồi xá đây con xá lễ rồi 1, 2, 3 xá đi rồi xong cái thành bằng bây giờ con bà tiếp tục thêm một vị khách nữa để đặng ta chụp hình cô hai gửi rồi cô hai triệu rồi cô hai tặng quà 1 triệu đại diện cô hai chứ không phải cô hai cô tư tặng quà 4 cây dừa 2 triệu 2 triệu bác sáu bác sáu 2 triệu này không bắt đầu uống rượu với cháu không ai uống rượu chưa á bác sáu nè bác sáu nào bác sáu tặng quà là 2 triệu Rồi, vô người nữa đi cho chẳng. Ê còn thiếu người này vô người nữa đi. Đại diện đứng ngân hàng đi nữa. Nè đại diện đứng ngân hàng luôn đi. Ờ đứng ngân hàng luôn đi. Cô Út, cô Út lì xì cho cháu 2 triệu. Uống miếng rượu đi. Chính luôn rồi, chính vô luôn đi, chính vô luôn. Rồi chị ô hả? Còn chính hả?
Dạ con chín lì xì 5 chéo. Ủa ta đếm 10 cây dừa xong đi. Quanh đây nè, quanh đây. Quanh đây nè, quanh đây nè. Đây anh quanh quanh đây nè. 1 2 3. Rồi hai cô đụng ly vô luôn. Cạn ly luôn nè. Cạn ly luôn nha. Quá ngon luôn, quá ngon luôn. Bây giờ mình mời vô nghe bác chú cậu dượng cô dì thím mợ là bên nội như bên ngoại nha. Bước vô tặng quà cho cháu, uống chút rượu để chúc mừng cho cháu mình trăm năm hạnh phúc nha. Đây cô bà. Cô ba tôi qua đây tôi. Cái được hả? Dạ, đây cái con lá chụp hình này. Rồi chụp đi, chụp đi. Vô không? Vô. Rồi đúng ly hai bà đúng ly uống cái đây. Dạ, giờ dính xong. Rồi, cảm ơn cô Tư, cảm ơn cô Ba. Bây giờ tới vậy phải không? Bây giờ tới vậy phải không? Dạ. Chưa, tao hay quá. Vô không? Hay quá. Dạ cảm ơn con. Rồi mời cô Tám vô luôn. Nhiều. 5 triệu. Rồi cô Tám ta lì xì cho cháu 5 triệu. Rồi đụng ly đi, đụng ly uống đi. Nhắm môi, nhắm môi. Đụng ly. Nhắm môi nhẹ lên. Uống 50 chấm dứ rồi chờ 50 chanh lại cho tôi. Rồi tiếp đi, tiếp tục, tiếp tục. Rồi, cảm ơn cô Tám. Cảm ơn dì Tư đi. Hay nè, 20 mấy năm là mới được uống một cái chung rượu này là hết chức là ý nghĩa đó. Rồi, cùng ly, lắc kiều. Cùng ly, lắc kiều luôn nha. Kiều mấy em. Hết ly luôn. Rồi, tiếp tục đi. Rồi hai nhận nhận. Cảm ơn gì hai. Nhiều. La lên nghe đó thôi. Rồi tiếp tục, mở ốc lì xì cho hai cháu 5 triệu rồi có anh. Rồi bây giờ có ai vô một người nữa đây. À xong. Chị nha. Chụp hình kỷ niệm. Thôi bây giờ gì đi. Bây giờ cho các bạn anh chị luôn đi. Rồi hả tặng cha mẹ. Rồi anh chị. Rồi xây máy cho bà đi nè. Một. Nhận một tay thôi. Rồi một tay. Rồi. Cho ông uống. Trong chờ giây phút này lâu lắm rồi. Trong chờ giây phút cho tiền. Rồi. Một tay à. Một, hai, ba.
luôn nha, thiệt nha. Hết ly luôn, cạn ly, cạn ly, hai người cùng ly. Dạ, đủ rồi, hai người cùng ly coi. Vô. Vô. Cạn ly luôn. Quá ok luôn. Rồi cho anh nhìn gì vậy? Chị bông chút gì không nè? Có gì bông ra? Chị bông lì xì cho một bông. Một bông là nhiêu? Một bông là nhiêu? Một bông là 1 triệu. Hai một triệu. Em chúc hai em trăm năm hạnh phúc và gia đình mình có thêm thành viên mới, thì mong gia đình mình càng ngày càng hạnh phúc hơn và càng mạnh mẽ hơn nữa. Những cả gia đình sức mạnh gia đình. Cộng sự đây. Rồi vậy chơi. Cảm ơn hai. Và hôm nay thì con sẽ gọi, không có gọi là anh Bình nữa mà sẽ gọi là anh Hai. Rồi chào anh đi anh. Hạ hạ tay ngoài xuống hạ tay. Rồi đeo đúng rồi. Rồi. Đeo không đeo luôn. Đứa nào vừa. Đứa nào vừa. Chút nào chút lấy cái nhỏ đó nha. Đây con ngon này, đây đây cho tiền nha, đây cho tiền nha. Rồi. Đây 1 2 3. Rồi đúng ly luôn. Đúng ly. Nếm một vô. Rồi. Đâu mạnh mà. Đâu mạnh mà nhấp môi. Mà nói mà để tạ ơn cha mẹ, để đáp lại công ơn tranh thành dưỡng dục 9 tháng công an 3 năm bồng ẩm, hôm nay được lớn lên để dâng lời cha mẹ, thì hôm nay cha mẹ định được một hôn nhân hôm nay hết sức là niềm vinh đền hạnh, thì hai cháu tự bước lên để góp vụ là dâng cho cha mẹ đỡ bên này. Cái này hứa nè nha, kính phụ mẫu phận con là nghĩa tế, nguyện suốt đời chọn đạo rể con nha. Cái này hứa nha. Rồi tới cô dâu rót đây. Em để cầm cho đi, cô anh dâu rót. Em cầm đi. Mỗi đứa rót một phần. Rồi. Rồi hai lấy nhìn mấy người nhà con nha. Rồi cùng đi luôn nè. Con nay bổn phận là dâu kính dân chung rượu ngày đầu nhập gia. Dân lời của mẹ cùng cha muốn chọn bổn phận mới là dâu con nha. Cái này hay. Hai tụ này hứa nha. À, dạ, kính thưa là trong bàn hội đồng chủng tộc thông gia hai bên. Rồi nhà gái hôm nay thì bên thông gia nhà gái có cho hai con là chúc quà hai con 10 chỉ vàng. Vàng về vàng 18 vàng 24. Dạ kính thưa hội đồng lưỡng tộc, thì vừa qua các ông đại diện bên họ nhà gái, bên gia đình của họ nhà gái cũng có tặng quà lại cho là hai cháu là 10 chỉ vàng 24 carat. Ở đây tôi cũng xin kính trình là lên là quý vị hai họ và hai họ chứng kiến. Hôm qua nay mình đi thì cũng ngứa ngáy trong mình, khó chịu lắm. Bây giờ cũng còn có chút xíu cái lễ chúc nữa thôi. Giờ thông cảm cho mình, xin chúc cho hai cháu trong ngày lễ tân hôn hôm nay chuyện trang giấy thôi, không nhiều ha, thông cảm ha. Và xin chúc cho hai cháu trong cái ngày lễ tân hôn hôm nay, chúc cho hai cháu được hòa minh đôi lứa, quê hương đẹp thủy tình, dễ thảo trọn đời không đổi ý,
dâu hiền số kiếp giữ kiên trinh. Đây có ít lời chúc cho hai cháu nay mẹ cha dựng tạo vợ chồng, họ hàng đưa rước cũng đông, mâm chầu chén rượu đẹp tình đôi bên. Chúc hai cháu dựng bền hạnh phúc như đôi quyên ương hát khúc khải hoàng, trăm năm vẹn nghĩa tàu khang, mối tình bền chặt đôi đàn dài lâu. Chúc hai cháu xây lầu vinh hạnh như đôi tân lang canh cánh bên nhau, làm ăn sức khỏe dồi dào của tiền phát đạt xe tàu hiển vinh. Chúc hai cháu sớm sanh quý tử, lớn học hành thi cử thông minh, hai bên nội ngoại thương tình, quý yêu cháu thảo mà đẹp xinh hơn vàng. À, xin kính chúc lễ tân hôn thành công tốt đẹp. Xin phép hội đồng gia tộc cái phần lễ hôm nay là tạm xong, thì thay lại cho gia đình của ông Nam chú Hôn kính thỉnh quý vị quan khách hai họ đến phía trước sân nhà để dùng bữa tiệc cùng gia đình họ nhà trai chúng tôi. Xin trân trọng kính mời và kính mời. Lỗ tay cái nữa, kính mời luôn. Ông đại diện con ơi, xin nhớ lời này, mẹ cha xin dưỡng ơn dày biết bao, sánh cùng biển rộng non cao, bao la công đức cho con cấp sách đến trường, cho con thành lập trên đường tương lai, quảng chi tháng rộng năm dài, mong cho con được ấm ngoài no trong. Em con ngoan cha mẹ vui lòng, con hư cha mẹ vô cùng khổ đau. Con ơi đi nhớ lời sau, làm con phải hiếu mới mau nên người. Bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok,
1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha, ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. 1, 2, 3 vô, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. 1, 2, 3 vô, mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bờ, mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, sớm có cháu đẻ bờ, mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, vô nè, 1, 2, 3 vô. Anh thấy lòng thật bình yên khi ý trời mang em đến hạnh phúc trong tay rồi. Sao
không làm cho ta xa cách nhau. Em trong gạo, anh cắm câu tính toán trong đầu. Nhất quyết đón em về làm dâu. Đêm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu. Hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Nhét nhét sắp xinh không khí tăng hôn linh đình. Ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bởi bên. Nhậu sáng đêm, rượu năm lít bia năm chục lon. Đồng phòng ăn ai lo cút lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta, nay thành xuôi. Thêm thằng cu hay cô công chúa lại càng vui. Lo măng ăn, không là tiêu. Anh em chi cốt, đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu. Hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ yêu đâu. Yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi găng lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo, kề bên em luôn luôn có anh. Thề một câu luôn khi yêu là cười. Xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu. Hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng lắm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Thank you.
đẹp sống sức nhà vui quá thôi. Thì cứ đừng thấy đưa dẫn thôi. Lên ra mắt tay trong tay, chỉ nhân sinh cái duyên đôi mình. Nhà hai họ tươi như hoa, tâm rộn ràng là bao câu ca. Đời ca chúc, chúc cho hai người cũng trăm năm tháng duyên nhau. Sẽ được thay mặt cho phía chủ gia, đó chính là ông Nguyễn Hữu Phước cùng với bà Nguyễn Thị Dọn và bên cạnh đó tất cả những người thực hiện chương trình dịch vụ tiệc cưới chọn gói AT đến từ thành phố Long Xuyên sẽ được cảm ơn về sự hiện diện của tất cả quý vị đã cùng có mặt trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay. Xin thưa quý vị, Quỳnh Nguyên ngưỡng mộ một đứa tình cảm đi dọc theo chiều dài nỗi nhớ, không cần quá ồn ào náo nhiệt, không cần sân tính thiệt hơn, để rồi hạnh phúc bằng chiếc nhẫn cưới trao tay. Ngày hôm nay Huỳnh Nguyên và tất cả mọi người có mặt trong bầu không khí thật là lãng mạn và ấm áp này để cùng gửi lời chúc phúc đến với đội Nguyên Hương Hữu Thạnh và Ngọc Tuyền. Đây là một điều rất đổi tuyệt vời thưa quý vị. Quý vị biết không, sự yêu thương và nâng niu của Hữu Thạnh đã làm cho Ngọc Tuyền ngày càng xinh đẹp và rạng rỡ hơn, và sự diễm kiều của Ngọc Tuyền đã mang đến cho Hữu Thạnh một tổ ấm mới, một tổ ấm mang tên Hữu Thạnh Ngọc Tuyền. Và chúng ta cùng đến đây để cùng chia sẻ, cùng đem đến những niềm vui và hạnh phúc thật tuyệt vời nhất. Hôm nay thật là long trọng, đó chính là ngày 13 tháng 11 năm 2022, cũng là nhằm ngày 20 tháng 10 năm Nhâm Dần, để mời tất cả quý vị chúng ta cùng đến đây để cùng chứng kiến, đó chính là hạnh phúc thật ngọt ngào của chú rể Hữu Thạnh và cô dâu Ngọc Tuyền. Thưa quý vị, kể từ tối ngày hôm qua, Quỳnh Nguyên và tất cả các vị khách là người rõ hiểu rõ hết sự nồng ấm đồng hậu họ nhà trai. Có lẽ bởi thừa hưởng sự ân cần đó, ga lăng đó mà chú rể Hữu Thạnh đã chiếm trọn trái tim của cô dâu Ngọc Tuyền vào những lần đầu tiên gặp mặt. Trong cuộc sống này, được sống trong vòng tay yêu thương của ông bà, của cha mẹ, đó chính là điều ý nghĩa nhất. Giống như có một câu nói, duyên là do trời định, phận là do trời tạo, nhưng thực chất để có được như ngày hôm nay, đó chính là sự tác hợp của hai bên gia đình. Giới thiệu đại diện họ nhà trai, xin trân trọng kính mời quý ông Nguyễn Hữu Phước và quý bà Nguyễn Thị Dọn là song thân của chú rể. Một tràng pháo tay thật lớn cho phía chủ gia của chúng ta quý vị ơi. Và chúng tôi cũng xin được chính thức và chào đón họ nhà gái, và đó chính là ông Nguyễn Hữu Phước và bà Trương Thị Bông, đó chính là cha và mẹ của cô dâu Ngọc Tuyền.
vậy mà bởi thứ tình cảm mộc mạc đơn sơ đó, cha mẹ hai bên đã có những người con rất là tuấn tú, khôi ngô, giỏi giang và xinh đẹp. Kính thưa toàn thể các quý vị, có thể nói tình yêu đó chính là sự đồng điệu kỳ lạ của hai trái tim, như xem ai đó là cả một thế giới và muốn ở bên ai đó cả cuộc đời này. Và giờ phút này đây, họ đã cùng gắn kết bên nhau, nguyện mãi như chim liền cánh, như cây liền cành. Và giây phút này đây, xin mời quý vị cùng hướng mắt về sân khấu, cùng chứng kiến đôi Uyên Ương, Hữu Thạnh và Ngọc Tuyền nắm tay nhau tiến lên lễ đài hạnh phúc. Đây mà tao chỉ cảm nhận được tình yêu đó. Đại diện họ nhà trai, họ nhà gái và đôi Uyên Ương đẹp nhất, hạnh phúc nhất ngày hôm nay, đại gia đình chúng tôi xin gửi đến tất cả quý vị một lễ chào mừng trân trọng nhất. Và tiếp theo của nghi thức cưới thì chúng tôi cũng xin được trân trọng mời cô dâu và chú rể chúng ta hãy cùng tiến đến tháp rượu Sampan để chúng ta sẽ cùng khai buổi tiệc rượu của tình yêu. Xin được trân trọng kính mời. Thì bạn sẽ hiểu thời gian quý giá thế nhường nào. Và khi bạn yêu một ai đó là bạn biết học được cách yêu thương và san sẻ. Và khi bạn yêu một ai đó thật dài lâu là bạn biết rằng tình yêu là chi và hạnh phúc là gì. Mà biết bao nhiêu người phải say đắm, phải vất vả vì nó. Cũng ví như nhà thơ Xuân Diệu cũng đã từng có câu nói: nếu ai nó chiếm hồn ta bằng nắng nhạt, bằng mây nhẹ nhẹ, gió hiu hiu. Để có một bức ảnh đẹp ạ. Chắc có lẽ là sự lãng mạn. Quỳnh Nguyên ơi, chúng ta sẽ cùng dành chọn cho chú rể. Chú rể ơi, hãy hôn cô dâu một cái. Thưa quý vị, khoảnh khắc này thật là ngọt ngào mà giới trẻ bây giờ hay gọi là tình bể bể. Cùng rót thật đầy, rót thật cạn những dòng nước tuôn chảy. Và nghi thức tiếp theo thì chắc có lẽ là chúng tôi cũng sẽ được kính mời cô dâu kìa. Xin được mời, nhấp luôn ạ, à, nhấp luôn, nhấp một cái đi ạ. Và sau đây xin mời cô dâu chú rể dâng những ly rượu kính rượu thẳng đến với họ nhà gái. Trên đời là Ngọc Tuyền cho cô, còn nếu sẽ được yêu thương người được như mấy. Cho dù chúng con có xảy ra mâu thuẫn, thì con sẽ không phân định rằng ai đúng ai sai, mà con biết rằng Ngọc Tuyền là hạnh phúc của cuộc đời con. Nhấp luôn ạ, à, nhấp luôn ạ. Cùng lấy nhau đi ạ. Rồi, nhau rồi. Rồi, uống luôn rồi. Thưa quý vị, giây phút này đây, xin mời quý vị cùng hướng mắt về sân khấu, cùng chứng kiến đội người nâng ly hợp cẩn giao môi. Và thân mời tất cả quý vị cùng nâng ly sau 3 tiếng đến. Chúc mừng đại gia đình hai bên đã có được chàng rể quý và nàng dâu thẳng. Đứng đây dậy lại nhau luôn. Được thông báo đến tất cả quý vị. Và đó chính là nghi thức của buổi lễ thành hôn của chú rể Hữu Thạnh và cô dâu Ngọc Tuyền. Cho phép chúng tôi cũng xin được cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều. Thưa quý bà con,
xin được kính mời hai ông công gia hãy cùng tiến lên trên. Rồi chúng ta hãy cùng bắt tay với nhau và chụp một tấm lưu niệm. Rồi xin được trân trọng kính mời hai ông, chúng ta sẽ cùng nhiều xuống sân khấu để cùng gặp gỡ những vị khách quý của mình. Thì em chỉ là một người duy nhất, nhưng chắc có lẽ là trong trái tim anh em là cả một bầu trời yêu thương. Và còn chăn trở gì nữa, những tiếp theo thì chúng tôi sẽ được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể hãy cùng tiến đến tháp bánh kem ngọt ngào. Rồi chúng ta nghe nói một câu nói là hai đứa làm lơ phải không? Đâu thử thể hiện cái cách lơ như thế nào đâu. Hồi xưa lơ nhau làm sao đâu? Vậy đó hả? Vậy thì giữa hai người thì ai là người nói nhiều hơn hả? Chắc ai cũng nói nhiều hết. Thôi thì bây giờ mình trai tráng mạnh mẽ để nói một cái câu duy nhất với người vợ yêu quý của mình. Thì Hữu Hạnh sẽ nói câu gì nè? Những gì đáng nói là thì đã nói với nhau rất nhiều rồi. Còn hôm nay thì cái câu nói cần thiết nhất là anh rất yêu vợ. Rồi chắc có lẽ là sự thể hiện tình yêu tuyệt vời nhất chú rể sẽ cùng dành chọn cho cô dâu, mà đặc biệt đó tất cả quý vị ở nơi này, với một bài hát được mang tên Có Em Đời Bỗng Vui. Một tràng vỗ tay quý vị ơi. Mấy nhóm bạn mình có ai muốn chụp hình với cô dâu quý rể không, trong khi chờ đợi phần gắn kết của màn hình? Nhớ đôi vai gầy, nhớ thân thương đầy em vẫn.
Không.
cô bà chú hãy gặp mặt anh là hỏi khi nào thì mày mới rước dâu mới 30 còn tụi ăn tụi chơi mà đâu dám tính tới chuyện gia đình mà xui ghê anh là dính với em tính ra duyên của hai đứa hỏi hàng theo anh lên xe cùng nhau mình đi ra mắt với họ hàng tích tình tan không khí hôm nay rộn ràng then dắt con dâu về nên sớm trên sớm với ai nấy cũng vui mừng còn cha anh cũng đã nói với anh tụi mày cưới nhau đi mọi thứ cứ để tao ra duyên tao mang theo trầu cao rước con dâu ngoan về nhà thiệp mời đã xong quyết định làm đám cưới thôi họ hàng hai bên chấp nhận thì mình tới luôn lòng thì nôn nao đón chờ ngày qua rước dâu không vì một mai chúng mình sẽ là của nhau một hai ba đến tương lai hết ngày hôm nay con xin khép lại một hai ba vô khui bia đi bạn ơi lớn bia đi bạn ơi cười nhấp môi lại giờ ngồi yên ở đây cho tao nhìn thấy tao lo cho tụi bay trời hết đêm nay rồi về tích tích tình tan không khí hôm nay rộn ràng thêm dắt con dâu về nơi xóm chân xóm với ai nấy cũng vui mừng còn cha anh cũng đã nói với anh tụi mày cưới nhau đi chào kéo qua em sẽ theo anh đi về nhà mình về bên
Qua 20 con trăng mà chưa tìm được người nắm tay. Con tim em trong trắng chưa hề biết yêu ai. Hôm nay lên chùa em cầu tình duyên, mong sao may mắn ra duyên có luôn người yêu. Để đêm về lòng thôi buồn thiêu, rước ra đẹp trời duyên lành cũng tới. Vậy là từ nay hết ế rồi vì đã có anh ở bên. Cùng em đi đến viết cuối đường trăng trời, cùng nhau xây đắp hạnh phúc rạng ngời. Yêu lắm thương lắm em ơi em ơi. Vậy là từ đây em đã có anh kề bên, tình đang say cầm đôi tay. Em sẽ dắt anh đi rong chơi muôn nơi anh ơi. Em năm nay 20 mà chưa mạnh tình dắt dai. Anh đi cùng vô chai mà sao anh cứ ế quài. Qua 20 con trăng mà chưa tìm được người nắm tay. Con tim em trong trắng chưa hề biết yêu ai. Hôm nay lên chùa em cầu tình duyên, mong sao may mắn ra duyên có luôn người yêu. Để đêm về lòng thôi buồn thiêu, rước ra đẹp trời duyên lành cũng tới. Vậy là từ nay hết ế rồi vì đã có anh ở bên đời. Mai đây dù có ra sao thì mình vẫn bước bên nhau. Như hình dơi bóng mình sẽ không ra. Anh năm nay xuống chơi, anh năm nay ơi buồn thấy em tự nhiên thắng đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây. Tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai có ai đi nhìn mà em ở đâu anh mang trầu cao quan nước châu luôn. Mai đi ta sang giàu quá sắp to thì có ra muốn. Nhạc nóng đưa anh chưa có hứa cho em nhiều đâu. Na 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 na.
trong cả quan rước dâu luôn. Mai để ta sang giàu quá xa con thật to ra muốn. Con thì con sẽ bằng lòng yêu thương lắm hơn mong. Đi thì con chẳng chờ chi nữa. Hai mình bên nhau dây ta không lại nói tình đôi. Anh thiếu em như đang lục tìm ra thứ gì. Người thiếu anh đi em sẽ đừng rơi quá nhiều. Đời không đắn đo em cần chi phải lo. Vì mình bày quá.